Hình dung một phòng quan sát của trạm cảnh báo động đất. Trên màn hình rực sáng, kim địa chấn thỉnh thoảng giật lên 0,1 mm, phát ra những tiếng bíp cực nhỏ. Nhưng chẳng ai thèm ngoái nhìn. Khắp phòng, con người đang mải mê ôm cà phê, cười đùa và nói về giá cổ phiếu hay bộ phim mới ra rạp. Ai nấy đều cảm thấy một ngày thật tuyệt vời. Cho đến khi đất dưới chân họ nứt toác, trần nhà sụp xuống, lúc đó họ mới la hét rát cổ họng rằng chuyện này diễn ra quá bất ngờ. Sự thật là, thảm họa cực kỳ hiếm khi rơi ập xuống từ trên cao mà không báo trước. Nhưng câu hỏi thực sự ngày hôm nay không phải là làm sao để cỗ máy tiên tri được tương lai. Câu hỏi là, vì sao giống loài chúng ta luôn nhìn ra tai họa tàn khốc khi mọi chuyện đã quá muộn? Chào mừng bạn đã đến với The Foresight Report. Đã đến lúc chúng ta bóc trần lý do vì sao trí tuệ nhân tạo AI đang dần làm được một việc khiến loài người phải rùng mình. Nó nhiều lần nhìn thấy những cuộc khủng hoảng khốc liệt, sớm hơn chúng ta rất nhiều. Để hiểu sức mạnh dự báo của AI, xin đừng nghĩ tới một bà đồng trùm khăn bí ẩn. Vũ khí của cỗ máy lạnh lẽo này mang tên nhận diện mẫu recognition và khả năng bắt trúng những tín hiệu yếu, weak signals. Mỗi ngày, hàng tỷ điểm dữ liệu nhiễu loạn bắn vào radar toàn cầu. Giá bìa carton bìa cứng tăng vọt đột biến. Tần suất sử dụng các từ khóa lo âu trong báo cáo tài chính quý bỗng nhiều hơn, hoặc một chuỗi cung ứng linh kiện nhỏ rạn nứt không rõ lý do. Đối với não người, những cái này là những miếng ghép rác lẻ tẻ đứt đoạn. Phải mưu sinh bận rộn, ai đi quan tâm tới thứ vớ vẩn đó làm gì? Nhưng con AI thì không biết buồn ngủ, không bị deadline đè nén, không chán nản hay bị sao nhãng. Nó nuốt toàn bộ bề dữ liệu hỗn mang đó và tự thắp lên cái bóng mờ của một vụ nổ kinh tế khổng lồ sắp thành hình vài tháng tới. Nó kéo còi báo động sớm trong một hệ thống cảnh báo sớm, tuyệt đối không màng tình tư con người. Đó chính là cái uy lực của máy móc. Nhưng đến đây xuất hiện nghịch lý tàn nhẫn nhất. Ngay cả khi AI đã gõ chuông ầm ĩ, chúng ta vẫn cứ rớt vực như thường. Vì sao ư? Vì lỗi không nằm ở thuật toán yếu kém. Lỗi nằm ở cái thứ sinh học ẩm ướt, đầy kiêu ngạo, bên trong hộp sọ linh trưởng mang tên điểm mù con người, Human Blind Spot. Nhân loại là một giống loài của sự chối bỏ. Bộ não chúng ta thiết kế để tồn tại bằng thứ thiên kiến xác nhận và tâm lý bầy đàn. Chúng ta căm ghét những xác suất bất hạnh. Khi một hệ thống cảnh báo sớm phát đi thông điệp, có thứ đang hỏng, hãy ngừng lại, loài người sẽ bĩu môi chê bai. Chúng ta luôn bao biện bằng thứ vinh quang ngớ ngẩn của đám đông đang an toàn. Việc buộc phải hủy bỏ kỳ nghỉ đông sang trọng hoặc cắt lỗ cổ phiếu yêu thích vì vài cái tín hiệu mờ mịt là điều loài người thấy sỉ nhục. Mọi người lại xoa tay vào nhau. Máy móc dạo này cứ khùng khùng, đợt này chắc cũng chỉ là báo động giả. Con người luôn bị thiên vị để tin vào sự an ủi mượt mà của thực tại, từ chối việc chịu đựng nỗi đau trước khi nó thật sự kề dao vào cổ. Nói đi, thì cũng phải nói lại. Bản thân AI không phải là thần. Vũ khí của AI đôi khi là một con dao ném lại chính nó. Nó hoàn toàn có thể mắc kẹt vào cái bẫy overfitting, ép các dữ liệu rác để cố vẽ ra cho giống những vụ khủng hoảng trong quá khứ. Nó cực kỳ dễ nhầm lẫn giữa một sự ngẫu nhiên và một nguyên nhân cốt lõi, causation. Đưa vào rác, nó sẽ nhả ra rác, garbage in, garbage out. Nếu tập dữ liệu ban đầu bị nhiễm bệnh, cái phán quyết sớm mà máy đưa ra có thể vỡ nát tan tành. Nhưng câu trả lời thực ra rất hiển nhiên. Đứng giữa một màn đêm sắp giông bão, thà bị báo động bù lù bù loa vì mấy lần máy móc nhìn lầm, còn hơn là cùng đám đông lạc quang dắt tay nhau chìm xuống đáy đại dương đen thẳm. Video ngày hôm nay không nhằm tẩy não bạn để đem tiền đi hỏi ai về thị trường chứng khoán ngày mai. Không có chén thánh nào ở đây cả. Thứ quyết định sinh tử của bạn trong kỷ nguyên sắp tới không phải là khả năng nhìn xuyên lăng kính tương lai một cách hoàn hảo. Cái bài học cốt tử nhất là khả năng rèn luyện bản thân để nhìn ra những tín hiệu còn quá mờ nhạt đến mức bầy đàn xung quanh bạn vẫn đang chế nhạo chúng. Mọi thứ vĩ đại hay tồi tệ nhất đều từ những viên gạch nứt nhỏ lẻ. Ai học được cách đọc và tin vào tín hiệu sớm đó sẽ không bao giờ phản ứng với tư thế của một con mồi trước khi lưỡi dao bổ xuống cắm chặt vào nền gạch. Vậy nên, ở The Foresight Report, chúng ta sẽ rèn cặp mắt đó mỗi ngày. Hẹn gặp lại bạn trước khi cơn sóng lớn tiếp theo bắt đầu.